Xin chào mọi người, mình là Mai, 17 tuổi, sống một mình trong rừng sau khi bị cha dượng đuổi khỏi nhà. Hôm nay là một ngày đặc biệt. Không phải vì trời đẹp, cũng không phải vì có điều gì lớn lao xảy ra, chỉ đơn giản là hôm nay tôi thấy lòng mình trỗi dậy những cảm xúc cũ, những điều đã lâu rồi tôi giấu nhẹm. Sáng nay trời se lạnh, sương răng mờ cả lối mòn trước cửa nhà tre. Tôi thức dậy sớm hơn mọi ngày. Tiếng chim hót trên mái lá khiến tôi thấy lòng mình yên bình lạ. Ngôi nhà tre nhỏ tôi tự dựng giữa rừng giờ đã thành tổ ấm thật sự. Mỗi chiếc lá lợp mái, mỗi thân tre tôi buộc lại đều là bằng chứng cho những ngày tôi học cách sinh tồn, không phải vì muốn mà vì buộc phải như vậy. Tôi mồ côi cha từ năm 10 tuổi. Mẹ tôi, người phụ nữ dịu dàng nhất thế gian, sau nhiều năm chịu cảnh một mình, đã đi bước nữa. Người ta gọi ông ấy là cha dượng, nhưng tôi chưa từng dám gọi như thế. Ông ta chưa bao giờ xem tôi là người trong nhà. Cái nhìn của ông ấy luôn lạnh lẽo. Tôi từng hy vọng rằng chỉ cần mình ngoan, mình cố gắng, thì ông sẽ chấp nhận. Nhưng rồi đến năm tôi 17 tuổi, ông ấy đã thẳng tay đuổi tôi ra khỏi nhà. Không một lý do rõ ràng, chỉ đơn giản vì tôi không phải con ruột. Tôi gạt nước mắt, vác theo chiếc gùi tre và bước vào rừng. Tôi nghĩ mình chỉ ở tạm vài hôm. Nhưng rồi ngày nối ngày, tôi tự dựng lều. Tôi học cách nhóm lửa, chặt tre và tìm nước sạch. Ở đây, không ai bắt nạt tôi. Cũng không ai bảo vệ tôi. Tự do, nhưng cô đơn. Hôm nay là ngày tôi đi hái bưởi rừng. Loại bưởi này vỏ xanh, ruột đỏ au, mọng nước và ngọt dịu. Tôi men theo con suối nhỏ, trèo lên đồi cao. Từng bước chân gùi nặng, nhưng lòng tôi lại nhẹ đi. Tôi chọn từng quả chín kỹ, không sâu, không bị ong chích. Mỗi lần hái được một quả đẹp, tôi lại mỉm cười một mình. Chẳng ai ở đây để chia sẻ niềm vui đó, nhưng tôi vẫn cảm thấy mình đang sống, đúng nghĩa. Đến trưa, chiếc gùi tre sau lưng đã đầy ắp bưởi. Tôi đi bộ gần 3 cây số, ra chợ phiên dưới chân núi. Người ta đã quen với tôi, cô gái nhỏ bán bưởi rừng. Cờ người thương, cũng có người tò mò. Nhưng chẳng ai biết, tôi từng có một gia đình, và từng có một người anh tuyệt vời. Anh trai tôi là niềm tự hào lớn nhất. Anh học giỏi, mạnh mẽ và luôn bảo vệ tôi mỗi khi bị bạn bè bắt nạt. Ngày bé, cứ hễ tôi khóc, anh sẽ chạy về rừng, hái cho tôi những chùm quả rừng đỏ mọng. Ăn đi, ngọt lắm, em đừng khóc nữa nha. Tôi vẫn còn nhớ vị chua ngọt tan trên đầu lưỡi và ánh mắt lo lắng của anh lúc ấy. Anh luôn xuất hiện khi tôi cần, như một siêu anh hùng bé nhỏ. Chỉ có điều, siêu anh hùng ấy giờ đang rất xa. Giờ đây, anh là một CEO, sống ở thành phố lớn, rất bận. Và có lẽ, không biết tôi đã bị đuổi khỏi nhà. Tôi không trách anh. Chỉ là rất nhớ. Sau khi bán hết bưởi, tôi ghé ngang nhà mẹ, không dám bước vào trong. Chỉ đứng ngoài rào gọi nhỏ. Mẹ ra, đôi mắt mẹ ngấn lệ. Tôi không nhắc gì đến cha dượng. Chỉ kể cho mẹ nghe chuyện tôi nhớ anh. Con chỉ ước một lần được thấy anh về, dù chỉ là thoáng qua. Mẹ nắm tay tôi, siết chặt. Bàn tay gầy gò ấy vẫn luôn làm tôi thấy ấm lòng, dù chỉ trong phút chốc. Tôi hiểu, mẹ cũng chẳng vui gì khi phải để con gái sống giữa rừng, nhưng bà cũng bất lực trước sự khắc nghiệt của người đàn ông trong nhà. Tôi rời đi khi trời bắt đầu ngả chiều. Tay mẹ vẫn còn run, ánh mắt mẹ vẫn buồn. Tôi quay lưng, không dám ngoái lại. Nếu nhìn, chắc tôi sẽ khóc. Về lại rừng, tôi nhóm lửa, nướng mấy củ khoai lượm ven suối. Gió núi thổi qua khe lá, se se lạnh. Tôi ôm chiếc chăn mỏng, ngước nhìn lên trời đầy sao. Ở đâu đó ngoài kia, anh tôi chắc đang học, đang bận, hoặc đang ngủ một giấc sâu không mộng. Còn tôi đang thầm mong một ngày anh về và mang theo những quả rừng như ngày xưa. Và lần này tôi sẽ không khóc. Tôi sẽ mỉm cười. Vì tôi đã lớn rồi. Nhưng vẫn mãi là em gái nhỏ bé của anh.
Xin nhá. Đây đây. Dương ơi, mày có phải lôi kéo anh Đường đi nhá. Tao gọi mày là thằng Đường, mày gọi tao là thằng con Đường đấy. Chơi nào. Dương ơi. Chậm nữa rồi quả to họ nhặt hết đi rồi. Chua. Biết chọn cái đấy. Nặng thì mới là Đúng rồi. tuổi bán nào em? Dạ, quả to này 10.000 ạ. Ống quả 5.000.
Ô, tại mà vương thật không hả ta? Nói xin lỗi nhé. Nhưng mà muốn thật hỏi. Sau thì cái hang là một cái tiêu đấy, cái thang này. Tay đông nhé. Mới làm hẹn tay này mà từ từ không một trận. Chắc là cháu đẩy vô tay Từ xuống ấy. mẹ từ chiều hoa chẳng này. Bạn mua tới tới nhiều cô thăm hả? Thăm nhiều cô hả? Nói gì là tôi mình à? Dính tôi mình thêm mà. Cái? Gì hắn tôi mình à? Ha tôi không mình thăm lại. Mua hình của ai à? Võ này nhìn không võ lắm này. À rồi, tôi hỏi nhận không? Nay tôi hỏi nhận, tôi hỏi nhận. Này gì? Này chắc hàng nhà án bác Diên sẽ muốn á. Hiện tại án rồi ra một cái này tôi ít xấu lắm. Thế nó có bom đấy, không bom là gì đó. Cái này tôi hỏi nhận nên là rồi đấy. Này tôi hỏi rồi đấy. Này nhớ nặng à? Tại ta giả lắm. Nhớ nặng à?